out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thiên đại đức thắng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, kinh chuyên diệu pháp luân giao đạo nam mô, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, tất chư vô sanh. How much the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đơn Thu Sư Chế Đô Ye Ở La Hờ Đi San Miao Sam Pho Tô Xie. Nam mô Tát Tát Tha Tô Già Đà Già A La Hà Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons, is difficult to encounter. Now I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jian wan jian an zao yu wo jin jian wen de shou chi yuan jie ru lai shen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Love Home people, and all good no advisors, Amito Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kiên Hoa, quý thầy cô và quý vị thiện trí thức, A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang人,各位出家人，各位上居士，阿弥陀佛。Today is the 16th of April 2016. We are gathered in Rosemead, California, at Blue Mountain Temple to continue discussing the Heart Sutra. We are presently at slide 375. Oh, we're not there yet. 373, I see. Okay. We've been talking about the last week. We talked about if you have wisdom, you will not be attached to that wisdom. And more specifically, the Buddha says, if you have wisdom, then you really have wisdom, then you see that there is no understanding and there is no attaining. Tuần trước chúng ta nói về cái vô trí diệt vô đắc. Có nghĩa là Đức Phật nói nếu như quý vị mà có cái trí huệ bát nhã đó, thì quý vị sẽ không chấp vào cái trí và cũng không chấp vào cái đắc. Okay. Nghĩa là sao? Let me elaborate a little bit for you. In the Chinese word, the word 智, which the English is translated into English by this version as understanding. Cái trí đó thì cái bản tiếng Anh họ dịch ra là cái hiểu biết. Actually, it's really not understanding. It's more like
thorough understanding, specialized knowledge. Okay, it's more than just understanding. Thì ra cái trí đó, ý nghĩa của cái trí đó là không phải là trí huệ. It's not. It's this in the true here in Chinese is usually combined with true huệ. Cái trí thì thường là trí huệ. Okay, and it's not. It refers to the once you have truly transcendental wisdom, then you also are able to develop worldly wisdom as well. Cái nghĩa là như vậy thưa quý vị. Bên cái Phật giáo chúng ta trước hết là tu là mở cái trí huệ xuất thế cái đã. Rồi sau nữa mới mở cái trí huệ tại thế. There is an order to developing wisdom, the Buddha's wisdom. Trí huệ Đức Phật như vậy thưa quý vị. First of all, you have to open the wisdom that enables you to transcend the world, meaning you're not attached to any worldly things. Thì cái trí huệ Phật giáo mình tu là cái theo thứ tự thưa quý vị. Thứ nhất là mình mở cái trí huệ xuất thế để mình không còn có cái sự chấp trước vào bất cứ cái gì trong thế gian này cả. Bởi vậy mới gọi trí huệ xuất thế. It's called transcendental because you're not attached to any worldly things, so that you can rise above all of that. Okay, you rise above all attachments. Thank you. Is it clear? That's the wisdom. It's called transcendental wisdom because you can transcend all worldly attachments. Is it clear? That's the emphasis for in Buddhism. Cái Phật giáo mình là nó chú trọng như vậy thưa quý vị. Là mình chú trọng là quý vị tu để mở cái trí huệ để mà đắc cái sự giải thoát. What does it mean to transcend the world? Meaning that you are able to have the kind of wisdom that will put an end to your suffering in this world. Once you have that transcendental wisdom, all your sufferings immediately come to an end. Any questions about that? Quý vị nghe không? Mỗi lần mà khi mà quý vị mở được cái trí huệ xuất thế này là tất cả cái khổ sở quý vị nó ngừng lại, biến mất hết. That's why it's so important. That's why it's very difficult to do, and that's why it's so important. Tại quý vị thấy muốn diệt hết tất cả cái khổ sở trong cuộc đời này đâu phải là chuyện dễ làm đâu. Think about it. For you to be able to eliminate all suffering in this world, it's a lot of work involved. Is that clear? Agree, disagree? I repeat for your sake. If you open the transcendental wisdom, there's no more suffering for you. Hãy nhắc lại quý vị nghe. Cái tầm quan trọng mở trí huệ xuất thế này là một khi quý vị đắc được cái trí huệ này là quý vị hoàn toàn tiêu diệt hết tất cả những cái khổ sở trong cuộc đời của mình. Forever. Vĩnh viễn. Không bao giờ khổ nữa. You never suffer. Okay? That's why it's called transcendental. The reason that we are suffering is because of our attachments to this world. Cái lý do mà quý vị khổ là tại vì có nhiều chấp trước vào cái thế giới này. What are you attached to? Quý vị chấp trước cái gì? You're attached to your daughter. Chấp trước vào con gái mình. Yes or no? No? You're attached to your son. Chấp vào con trai mình. Huh? You're attached to your husband, chấp chồng mình. Yes? You're attached to your money, chấp vào tiền mình. Huh? Yes? You're attached to your grandchildren, chấp vào con cháu mình, cháu chắc mình. Yes? You're attached to fame. I write now fingers. Chấp vào cái danh vọng của mình. And let's not forget about George Washington. You attach to George Washington. Chấp vào cái ông tổng thống George Washington trên cái đồng tiền đó, một đồng đó. Đồng ít quá. Jin Chang says George Washington is not worthy of her. She's more attached to Franklin and Jefferson.
Cô Thân Hương nói tôi thích Tổng thống Franklin Jefferson hơn. Okay? What are you attached to? Red cars. Chấp vào mấy cái xe màu đỏ. Do you realize that our temple has the biggest red truck in the whole city of Royalsmead? Quý vị biết cái chùa mình, cái xe truck của mình đó, con xe tất mà màu đỏ mà to nhất của cái vùng này không? What else you attached to? Help me out. Huh? Sleep. Mình chấp vào cái ngủ mình. What else? Food. Corn, Korean corn. Chấp vào cái bắp, hả? You see that? We have so many attachments. Biết bao nhiêu cái sự chấp trước của mình. Because for each and every single attachment you have, that is suffering. Mỗi cái sự chấp trước của quý vị là một cái khổ của quý vị. Right? When you attach to it, when you don't have it, you suffer. You have it, you also suffer. Mình chấp trước cái gì mình có thì mình cũng khổ, mà không có mình càng khổ hơn nữa. Yes or no? Yes? And that's why when you sever all the attachments to all these worldly things, that's when you open your transcendental wisdom. That's the requirement. Ta muốn gạt bỏ tất cả những cái chấp trước này của thế gian này là quý vị phải mở cái trí huệ xuất thế mới gạt bỏ được. Questions? Thắc mắc gì không? Okay, so that's the first step. You sever attachments, the worldly attachments, so that you can rise above it and you clear your head. Thành thứ nhất là Phật giáo mình tu là mình bỏ những cái chấp trước này để mình có thể cái tróc óc mình nó sáng suốt. So far so good. But we don't stop there. Như thế chúng ta ngừng ở đó. This is the difference between Mahayana and Hinayana. Đây là sự khác biệt giữa Đại Thừa với Tiểu Thừa. In Mahayana we continue. Chúng tôi tiếp tục. Đại Thừa chúng ta tiếp tục tu. What for? Tu để làm cái gì? To what? Mình giải thoát rồi. Khi mình mở được cái trí huệ, mình xuất thế thì mình giải thoát rồi. Once you open your transcendental wisdom, you're free. You're free and clear. No one can get to you anymore. Không ai đụng quý vị được nữa. Even your disciple will not get you. Absolutely not. So you can still feel physical pain, can't you? Yes, but you're not bothered by it. You're not bothered by it. Okay. I don't buy that. That's why you're still attached. Ông nói là, he says that you still experience physical pain. I said yes. And he said but then we're not bothered by your physical pain. And he said he doesn't believe that. And I said that's a proof right there. You still have attachments. Ông này ông nói, khi mà quý vị mở trí huệ xuất thế rồi, quý vị còn có đau đớn là không? Cái thân thể còn đau đớn hay không? Thầy nói còn chứ. Nhưng điều mình đau đớn, như điều cái tâm mình nó không bị phiền não, nó không bị chấp trước vào cái đau đớn đó. Ông nói ông tin được. Thầy nói đó chứng minh cho ông thấy rằng ông chưa mở được trí huệ xuất thế, thành quý ông không thể tin được cái chuyện đó. You open your transcendental wisdom, then you believe what you said. It's possible. Okay? Any questions? That is why, to the Buddhists who understands, they believe that goal is worthwhile. Bởi cái người Phật tử mới hiểu là mình mở trí huệ xuất thế là một cái chuyện rất là đáng làm, xứng đáng mà làm. So far, so good. So, as a side point, I just explained it to my girls over here. Tại cái này nói giảng chứ quý vị biết, tại mới giảng với học trò thầy nghe, mấy em bé nghe. Okay. Buddhism, the Buddhist teachers, sole purpose is to help you attain transcendental wisdom. Cái Phật giáo chúng ta đó, những vị thầy, vị sư, vị thầy Phật giáo, sư tăng ni là không ngoài mục tiêu là giúp quý vị mở được cái trí huệ chân chính này, mở được trí huệ xuất thế này. So far so good? Is it clear? All the bona fide teachers, like my teachers, I'm not including myself, okay? I'm just teacher in training.
Thầy nói những cái vị mà thầy chân chính đó, là không phải thầy không có mặt trong đó. Okay. Như Ngài Tiến Hóa chẳng hạn, my late teacher is a true great teacher, true great pure Buddhist teacher. Ngài Tiến Hóa là một cái vị thầy mà thiệt thầy chân chính. Tại sao vậy? Okay. Là tất cả cái việc Ngài làm đó đều để giúp quý vị mở cái trí huệ xuất thế của quý vị. Everything he did, ever since he became a monk. Thấy đường đi được chưa? Tốt lắm mà bà cụ bây giờ đi mà không cần. So cái Ngài Tiến Hóa đặc biệt ở chỗ đó. Did I say in Vietnamese or Chinese? Vietnamese already? Okay, now I do English. Okay, I don't do Chinese, of course. So the point here is my late teacher, Venerable Shen Hoa, is the last true teacher I know of. Okay, I had the honor to meet with him in person. Ngài Tiến Hóa là Ngài vị thầy cuối cùng, ân sư cuối cùng mà vì thầy có cơ hội để đích thân gặp được Ngài. Okay, such an honor. Một cái vinh dự không thể tưởng tượng, quý vị không thể tưởng tượng nó lớn chừng nào. Okay, and he is the last true teacher I know of. Okay, we know it's the first American patriarch because he brought Mahayana to the United States, to America. Ngài Tiến Hóa là sơ tổ sư Mỹ này, là Ngài đem cái Phật giáo Đại Thừa từ bên Tàu qua bên này. Okay, and as a result, he is the last true great teacher I know of, whose every single thing he did was to help you open your transcendental wisdom. Thì Ngài ân sư này phục Ngài Tiến Hóa ở chỗ là nhất cử nhất động của Ngài đó đều không ngoài cái mục tiêu. Thấy mấy bà già không ngoài mục tiêu để giúp quý vị mở cái trí huệ xuất thế, giúp chúng ta mở trí huệ xuất thế. Every single thing he did, tất cả mọi việc Ngài làm đều như vậy. Is that clear? Is according to the Huế Giảng tradition, the Huế Giảng patriarch tradition. Đây là theo cái tiêu chuẩn của cái dòng khuyên ngữ của Thiền Tông của Ngài. Okay, là Quy Sơn, Niệm Sư, Ngưỡng Sơn, Thiền Sư là nhất cử nhất động đều là giúp chúng sanh. Okay, these patriarchs, okay, their sole purpose in life, everything they did is to help us attain liberation and our suffering. Nhất cử nhất động của những cái vị mà đại tổ sư này đều là giúp chúng ta liễu khổ đắc lạc. Nhất cử nhất động. What's fascinating about this? That's the kind of wisdom they have. Chứ hề Ngài dễ sợ như vậy. Is it clear? Okay. And that is why how do they help you attain liberation? Làm sao giúp quý vị đắc cái sự giải thoát bây giờ? How? Làm sao? How? Does anyone know? Làm sao quý vị đắc giải thoát bây giờ? Okay. One of the principal things they do, một trong những cái việc họ làm rất là căn bản, rất là quan trọng, is what? To help you plan transcendental blessings. Là cái việc họ làm rất là căn bản, mà mỗi ngày, mỗi giây, mỗi phút đó là họ giúp quý vị trồng cái phước báu để mà đắc giải thoát. They help you plan transcendental blessings. Giúp quý vị trồng cái phước báu để đắc giải thoát. As in contrast to worldly blessings. Cái phước giải thoát nó khác cái phước của thế gian. What is the difference? Nó khác nhau chỗ nào? Worldly blessings. What are worldly blessings? Cái phước thế gian là phước gì? Can you think of some of worldly blessings besides red cars? Ngoài cái xe màu đỏ, có phước thế gian gì quý vị thì nghĩ tới? Cô Nhật Lạc, phước thế gian là gì?
That's right. Money. Thứ nhất hết là tiền. Money. That's worldly blessing. Yes, we agree. We all understand this is important blessing. Ai cũng biết cái này là phước quan trọng, right? But if you go after this solely, then it's called worldly blessing. Nếu như quý vị chỉ chạy theo cái đồng tiền này thôi, which is nothing wrong with it. Đương nhiên không có gì sai lầm hết. Okay? The more the better, càng nhiều càng tốt. Okay? Then, if your sole purpose is to get more money, then it's called worldly. Nếu cái mục tiêu quý vị là muốn càng nhiều tiền càng tốt, càng thêm nhiều tiền càng tốt, thì cái đó gọi là mục tiêu tiền thế gian. She says, now at her age, health is more important. Cái cô này cô nói bây giờ tới tuổi tôi rồi là bây giờ sức khỏe nó còn quý hơn là tiền nữa, đúng không? Tiền không thể mua được sức khỏe. Money cannot buy health. Right, Tex? No matter how much money you have, it cannot buy health. Tiền bao nhiêu cũng mua sức khỏe không được. Yes, ma'am. Good health is part of blessings. Cái sức khỏe là một cái phước báo. What does good health belong to? From a Chinese perspective, theo cái tiêu chuẩn người Á Châu mình, thì cái sức khỏe mình là gì? Do you know, Hai Kim? What is health? Good health classified under in terms of blessings? Long life. Sống thọ. Sống thọ phải cần sức khỏe. Okay? From the Asian perspective, good health belongs to long life. So you wish someone long life, it means you have lived long and have good health. Is that clear? Người Á Châu mình khi mà nói chẳng hạn như chúc hòa thượng vàng tuế. Xin lỗi. It's a slip of the tongue. Anh thấy xin lỗi, cái đó là lỡ miệng chứ không phải cối. Chúc hoàng đế vạn tuế chứ không phải hòa thượng. So embarrassing. I was saying in Vietnamese, I said, you know, in the Chinese and the Vietnamese, they have something like, I wish the great monk to have 10,000 years and 10,000 long lives. Of long life, and what I meant, because it's a slip of the tongue, it means I wish the emperor would have 10,000 years of life, of lifespan, and they like it. Okay, it's just a bit joke. Okay, so thành ra cái sức khỏe là một cái phước báo. So blessings is also good health is a form of blessing. Nhưng nếu như mình cầu cái sức khỏe quá lố đấy, cái đó vẫn là thế gian pháp như thường. Tại mình sống lâu để làm cái gì? You see, if you only chase after long life and good health, then it's also worldly blessings, because what's the point living long for? What's the point being healthy for? Agree or disagree? All right? Thành ra những cái ngài tiến hóa, những cái người bị đại Bồ Tát này, all the great bodhisattvas, all the great beings, what they did is to help us plan transcendental blessings. Sẽ nhắc lại, những cái vị đại Bồ Tát này, tất cả việc họ làm đó, không ngoài giúp chúng ta trồng cái chủng tử để đắc giải thoát, chứ không phải cái chủng tử, cái phước báo của thế gian. In order to get liberated, you need transcendental blessings. That's why they need to help us plant transcendental blessings. Vì vậy, các ngài phải cần giúp chúng ta trồng những cái phước báo mà xuất thế này. Okay? And that's why they don't in contrast, the people without wisdom will do things that will help you plan. Well, you plan a lot of blessing. Ngược lại, những cái vị người tu sĩ mà không có cái trí huệ đó, thì họ làm những chuyện giúp quý vị đắc được những cái phước báo của thế gian này. Meaning that they help you make more money, they help you become more famous, they help you get a wife,
Nothing wrong with that. Thì họ giúp quý vị làm được tiền, được nổi tiếng, được con, được cái, được vợ, được chồng này đó. Cái đó là cái thế gian, phước báo thế gian. Is it clear? Any question, any problems with that? Okay, going back to the concept of wisdom, nói về cái trí, trở về cái trí. Mô Phật thầy, con xin thầy khai thị cái mà trí huệ xuất thế là cái ý là sao? Trí huệ xuất thế hả? Là cái huệ, là cái trí huệ đó nó không còn phục vụ cho bản ngã mình nữa. She says, please explain to me what is transcendental wisdom. Let me explain to you. The person who has transcendental wisdom no longer tries to indulge the ego. Cái người mà có trí huệ xuất thế thì nhắc quý vị nghe là không còn thèm phục vụ cho bản ngã nữa, không thèm nữa. No more desire to serve yourself. Okay? So far so good? Nghe được không? Okay. So first of all, let's going back to you. Going back cho quý vị nghe, giảng quý vị nghe. Thứ nhất á, là mình phải có trí huệ xuất thế để mình có cái sự sáng suốt. So you first open your transcendental wisdom to clear your head. Okay? And then what? The Mahayana practitioner goes a step further. Cái bên đại thừa mình sau khi mở trí huệ xuất thế rồi còn phải tiếp tục tu. Tu cái gì? Now the next step for us is to help you open your transcendental wisdom. Thế người đại thừa, Pháp đại thừa chúng ta là khi mở trí huệ, sau khi mở trí huệ xuất thế rồi đó, thì phải giúp quý vị mở tới phiên của quý vị để mở trí huệ xuất thế. Phải giúp quý vị mở trí huệ xuất thế. Okay? How? Làm cách nào? By opening our worldly wisdom. Lúc đó mới mở phát triển cái trí huệ thế gian của mình. Dễ sợ không? Isn't it fascinating? Does it make sense to you? Yes. No? Yes, it does make sense. Now, after you are free from the ego, from the self, sau khi quý vị không còn cái bản ngã nữa, không còn tham cho mình nữa, bây giờ muốn giúp người khác bằng cách nào? Bằng cách lội vào luôn và buồn lại để mà học cái cách giúp người ta. Now you go back, you wade back into the mud, to the world, go back into the world and learn the worldly things, excel worldly things so that you can really help people get what they want. Người ta, mấy cái vị mà có trí huệ rồi, ta trở về lại thế gian, ta thiệt sự ta học hỏi những cái thế gian pháp để làm cái gì? Để giúp quý vị đắc được cái mà quý vị muốn. That's how they help us. By learning how to help us get what we want. We want the red cars, the house, the money, everything else. They learn how to help us do it. So, meaning what? Thì họ nghĩa là sao? Họ giúp quý vị muốn làm nhiều tiền hơn, muốn nổi tiếng hơn, muốn được nhà cửa sang trọng hơn, nhà lầu biệt thự ngon lành hơn. Bằng cách nào? Hả? She said make more money. Absolutely. Đương nhiên phải làm nhiều tiền hơn rồi. Có tiền sẽ học Phật. She says, it'll be a long time before I become a Buddha. I need more money till then. Cô nói là còn lâu tôi mới thành Phật, để tôi cần có nhiều tiền để đủ tiền mà xài trước khi thành Phật. Okay, exactly their thinking. Họ nghĩ như vậy luôn nữa. Exactly, họ đúng như vậy đó. Tại cái việc sao không? Biết sao không? Okay. Các ngài Bồ Tát đó giúp quý vị bằng cách là giúp quý vị
đạt được theo cái ý muốn của mình. Okay, that's how Bodhisattvas help. They operate by helping us get what we want. That's the only mode that they do. Because they want nothing for themselves. Cứ tới trình độ các ngài rồi, các ngài đâu có thèm cho ngài nữa đâu. Ngài mấy cái người cù lần mới đòi xe đỏ thôi. I mean, only the stupid one will go for a red car. Okay? Once they have truly transcendental wisdom, they don't want red cars anymore. They want us to get red cars. Thì mấy ngài đó mà có trí huệ rồi, nó đâu có thèm lái xe ngon lành nữa đâu, mà chỉ giúp chúng ta lái xe ngon lành. Isn't it fascinating? Thế hay dễ sợ. So they need to have all the wisdom, all the knowledge in the world to help us get what we want, become the best doctors, giúp chúng ta làm trở thành bác sĩ giỏi nhất, best engineer, trở thành một người kỹ sư giỏi nhất, best programmer, một người biên programmer giỏi nhất, okay? The best house builder, một cái người xây nhà tốt nhất. And guess what? That's what they are. That's what the Bodhisattvas came back to the world and taught us. Medicine taught us. Architecture. Thì quý vị biết Bồ Tát trở về thế gian để ra dạy chúng ta làm gì? Dạy về y khoa này, dạy về kiến trúc sư này. There's so many Bodhisattvas out there doing that right now. Hiện bây giờ biết bao nhiêu Bồ Tát đang làm cái chuyện đó. Acupuncture. Okay? Medicine. Quý vị biết không? Cái chẳng hạn như cái đông y là do mấy Bồ Tát chế ra. Quý vị nghĩ ai chế ra? We'll think about it. I don't know about Western medicine, but I know Eastern medicine is actually the creation of the Bodhisattvas. Yes or no? Quý vị đồng ý phải không? And I know it started in Korea. I believe. Mà thầy chắc chắn là có quyết rằng là cái châm cứu special acupuncture, nhất là cái nghề mà châm kim châm đó, là nó bắt đầu bên Việt Nam mình. Okay? So far so good? Okay? So it's so cool because then once you have no attachment to the ego, you can have the clarity of mind to develop the human knowledge. You agree with that or not? Deepen the human knowledge, further advance human knowledge. Một khi mà quý vị mà không còn chấp trước với những cái lợi ích thế gian nữa, thì cái óc quý vị nó sáng suốt dễ sợ lắm. Thì quý vị làm gì làm cũng được hết đó. Okay? You want Reiki? No problem. They improve Reiki. You want Catholicism? No problem. They improve Catholicism. Quý vị biết không? Họ không có kẹt gì hết. Bồ Tát không có kẹt gì hết đó. Quý vị muốn học bất cứ gì, tài chi, họ phát triển tài chi giỏi hơn. Họ muốn quý vị chẳng hạn như Bồ Tát mình qua bên Cơ Đốc giáo, Thiên Chúa giáo để giúp bên Thiên Chúa giáo ta càng ngày càng mạnh thế. Do you realize that? I keep on telling you, but no one believes me. Take me serious. They know không ai tin đây hết. Cái ông John Paul đệ nhị đó thiệt ra là Bồ Tát nhị địa. You know that? I keep on telling you, the latest John Paul II is actually a second crown Bodhisattva. See how much he revolutionized Catholicism. He changed a lot. Look at his accomplishments in Catholicism. It's incredible. Cái ông giáo hoàng mà John Paul đệ nhị đó là ông cải tạo lại cái Cơ Đốc giáo một cách lớn lao, cái vị không thể tưởng tượng được. Yes. If so, how can I distinguish who has success in life and who has wisdom, transcendental wisdom? How can you distinguish it, right? Or just greedy and how? The question is, in that case, how can you tell someone who has really true wisdom versus someone who is simply truly greedy? Simply put, yes? Câu hỏi, có người hỏi là nếu như vậy làm sao tôi phân biệt cái người mà có trí huệ chân chính với người thiệt sự là chân chính tham lam? The way you watch is you watch whether they have an ego or not.
Are they doing for themselves? Cách mà dễ nhất là quý vị coi được người ta làm cho vì bản thân người ta, còn cái bản ngã là không. I know, I speak from experience, I know my master. It's not a single thing I watched in his life that he did for his own benefit. Dạ, như thầy nói như vậy, tại vì cái kinh nghiệm thầy qua nhìn cuộc đời Ngài Tiến Hóa, quý vị biết không? Thầy nghe những người ta kể chuyện Ngài làm đó, không có gì Ngài làm mà lợi cho mình hết đó. Chưa bao giờ làm cái gì mà lợi cho mình hết. Never ever. Chưa bao giờ. Isn't that amazing? Quý tưởng tượng được không? 24/24, 7 ngày trên 7, không bao giờ làm cái gì để mà lợi cho mình hết. Dễ sợ. Mỗi giây mỗi phút là làm lợi cho người ta. Every single waking moment, everything he did is to help others. Never himself. Okay? Nên đồ mà bận rộn, he works day and night, làm việc ngày làm đêm. You know that? You know, in city 10,000 Buddhas, quý vị biết trên cái Vạn Mười Thành, you know, I live up there as a novice monk. Tại đó là tu lúc mà còn sa di đó. In the men's side, bên phía đàn ông đó, we have a huge building called Tadakata Monastery. Cái phía đàn ông chúng tôi ở là nó to hơn cái chùa Quy Sơn Tự mình nữa. It's even bigger than the Wei Mountain temple we just got. It's even bigger. Okay? And for that entire big building, okay, we have one washer and one dryer that's at least 30 years old. Chúng tôi đó, một cái Như Lai Tự đó của Vạn Phật Thành Ngôn ở đó là có một cái cặp máy giặt và máy sấy là khoảng chừng 20 năm, cũ 20 năm rồi. One. That's it. Okay? So we take turn. We used to take turn. Thì chúng tôi cứ thay phiên nhau mà đi giặt áo quần. Okay? We take turn using it. We took turn using it. All right? So, when Master Hsuan was there, lúc mà Ngài Thiện Hóa còn ở đó, they offered to do his laundry for him. Thì người ta học rồi đệ tử Ngài Thiện Hóa nói là bây giờ sư phụ để con đi giặt áo quần cho sư phụ. He said what? No, I do it myself. Không, thầy không làm, để thầy tự lo. And guess what? He does the laundry like 2 or 3 o'clock in the morning when no one's using it. Ngài đợi lúc mà 2-3 giờ sáng, không ai đi ngủ hết rồi đó, ông đi giặt áo quần. That's the kind of person he was. Con người nó phi thường như vậy. Okay? So that's why the answer to the question is that, you know, the truly, the more wisdom they have, the less they are inclined to do things to benefit themselves. Cái vì quan sát đó, những cái người mà có trí huệ chân chính, người ta thường ta không làm những cái gì mà để cầu tư lợi, không có. They don't do that because there's no wisdom in doing it. Tại vì đi cầu tư lợi là không có trí huệ gì ở trong. By now, all of you should be hanging your head in shame, like me, because that's what I do, seeking fame and benefit all day. Tại bây giờ quý vị phải biết khổ thẹn một tí, tại vì giống như quý vị thầy suốt ngày chỉ lo cầu danh cầu lợi không à. And if you have truly wisdom, you truly have wisdom, you won't do that. You won't try to seek fame and benefit for yourself. Những cái người mà có trí huệ không thèm danh, không tham danh, không tham lợi đâu. And that's why I admire my master so much. Vậy thầy mới phục Ngài Thiện Hóa sát đất vì vậy đó. He's one man I know alive. I've had a chance to meet alive who never sought benefit for himself. Người duy nhất mà được gặp mà không tham nhân, không tham lợi. Yes, ma'am. Không tham danh, không tham lợi. How about the satisfaction of doing it? The satisfaction of doing it. The question is, if you don't seek for fame and profit, but what about, is it okay to seek the satisfaction of benefiting others? Yes? Is that what you mean? Yes.
Nếu như mà cái câu hỏi là nếu như cái người mà không cầu danh cầu lợi nhưng đều vẫn còn thích cái sung sướng khi mà làm giúp ích người khác thì ra sao? What is it? Is it okay? Có được hay là không? Master Xianjie, is it okay? Still seems an attachment. Seems to be an attachment. Có vẻ còn cái chấp trước chỗ nào thì hiện giới nói như vậy. Master Xianjie said there seems to be an attachment somewhere. Anyone else? Yes, ma'am. I feel like that won't help other people at the end. What that what? When you have that kind of mindset, it doesn't really help others. Shana says if you have that kind of mindset, you're looking satisfaction and helping others, actually, you actually really not helping others. Really helping others. Okay, cô này cô nói là nếu như mà quý vị vẫn còn thích cái sự sung sướng khi giúp người khác đó thì quý vị thiệt sự đã vẫn thiệt sự không giúp người khác. Anyone else? Ngoài chuyện gây quỷ là khác đó nha. Yes, anyone else? Yes, sir. But it still seems better than a lot of other attachments. It's a lot better than other attachments. Vẫn còn tốt hơn là những cái chấp trước khác. Anyone else? Yes. It has to do with ego. Very good. Nó có liên quan tới cái bản ngã. Continue, elaborate. Giảng nghe thêm tí. On the right tracks. Right idea. Right understanding. What is it? When you have the desire to sacrifice yourself and try to help, you compromise and you hurt others. You have a justifying mindset like it's okay. There's a certain gray area. What if you don't hurt others? Is it okay? You're just not aware. What if you really don't hurt anyone at all? Truly, you don't hurt anyone at all. Is it okay? That's the question. This woman is tough. When she asks a question, you be careful. I sure hate to have to be a young monk when I have to face her questions. Yes. See, my young monks are tripping already. Vô thân hương. Mong Phật thầy, theo con nghĩ là giả tỷ mà có cái suy nghĩ mà để mà có cái tinh thần để mà giúp cho đại chúng sanh được cái siêu thoát, đây là một cái điểm tốt. Bản ngã nó không tính là bản ngã. It says if you try to really help others attain liberation, then it's a very good thing. There's nothing bad about it. No ego there. Okay. Anyone else? What do you think? Yes, ma'am. Is it the same thing that, two people who is rich and then, both of them are rich, one is out of compassion, one is for self-ego, so same thing at the end, it is for your own satisfaction, or is it just because of the compassion to the other? Well, what does it matter? As long as you give me money and I eat well, why does it matter? It matters to the wisdom, the ultimate wisdom, why you are doing it, because you know it, because at the end it is not for you, but for the other. Why you boring? Okay. Have a life. Enjoy yourself a little. Don't be so like, yes, Alan. It's still worldly. It's still worldly. She agrees, but she's not taking notes. Yes? Yes, ma'am. The question is, if you say, is it okay to enjoy yourself when you help others, right? To have satisfaction or help, to have satisfaction in helping others. Nếu quý vị hỏi là mình có quyền có cái sự sung sướng khi giúp người khác, then the question is, who's enjoying himself? Ai là người đang thích thú?
There's no one enjoying himself. If you truly have wisdom, there's no more ego. How can you be enjoying yourself? Một khi mà quý vị đó trí huệ rồi á, xuất thế rồi thì ai là người sung sướng bây giờ? Đâu còn ai mà sung sướng, là bạn ngã nó hết rồi. Right? Because the question shows that the person hasn't had transcendental wisdom yet. Cái này câu hỏi chứng minh là cái người này chưa mở được trí huệ xuất thế, thành vẫn còn nghĩ là mình có thể sung sướng cái đó được. That's a proof right there. Now I'm opening a new can of worms. Now he's shaking his thighs and, oh, I got you. Go ahead, get me. Oh, so bodhisattvas take no pleasure whatsoever in helping living beings. They have done no pleasure whatsoever. So he says, the Bodhisattva takes no pleasure. Cái ông này thấy thầy là ông rung đuổi khoái dễ sợ. Tôi sắp bắt chẹt ông tới nơi rồi. Để như vậy Bồ Tát không có thích thú gì giúp ai hết. The Bodhisattva takes no pleasure in helping others. That's what you're saying, isn't it? It takes no pleasure. Take a stand, man. Don't just use my words. I'm talking about what you're saying. Is there a question in there? If there's no question, I move on. You raise your hand and say... Are you saying that bodhisattvas take no pleasure in helping living beings? There's no one who's enjoying helping others. The question is it okay to enjoy helping others? I said, who's enjoying helping others? That's the immediate reaction is, who's enjoying helping? Tell me who. The ego. There's an ego, because she still sees an ego, who's enjoys himself or herself. The Bodhisattva helps others and sees no one helping others. That's a difference. Cái người Bồ Tát đó, khi mà giúp người ta đó, không thấy ai giúp người ta hết. Thì có ai mà sung sướng bây giờ? Then who's enjoying himself? Is no one's really helping others. There's no ego helping others. There's no one helping others. Okay, because the ego is gone already. Cái bạn nó biến mất rồi. Thì mình giúp, nhưng không thấy ai giúp. That's why when you have no ego, you help someone, you see no one helping anyone at all. Because there's no help, there's no ego here. Cái người mà không còn bản ngã nó, khi mình giúp người khác đó, không còn thấy mình giúp ai hết á. The person who is egoless sees no one helping anyone at all. Does it make sense? Thì nghe có hiểu không? You don't understand because you don't have reached an egoless state yet. Quý vị chưa hiểu được, tại quý vị chưa đắc được cái vô ngã. Yes, sir. Isn't that the Arhat's perspective? Aren't they really stuck in that seeing no self? It's not stuck. It's just a state where when you have no ego left, you don't do things for your ego anymore. Therefore, the question, is that okay for me to do it for the sake of enjoying myself, helping others? That myself there clearly states that you still have an ego. Okay? That's why in Mahayana, the Bodhisattva, like person like him, my late master, when he helps someone, he sees no one helping at all. Thành như quý vị thấy trong cái đại thừa chúng ta, tới vị Đại Bồ Tát với Ngài Tiên Hóa, một khi Ngài giúp mình, Ngài không thể giúp ai hết, không có ai giúp hết đó. He sees no one helping at all. So what's there to brag about? Có gì đâu mà khoe. Right? What's there to brag about? There's no one helping. How can you say, oh, I just help master buy a red truck. Giúp nói tôi mới được giúp sư phụ mua được chiếc xe. Okay? Đâu có ai giúp đâu. That's why they're free. Họ giúp một cách không có sự chấp trước, không có điều kiện. Is that clear? Yes. Is there a difference between the satisfaction and happiness? If I feel happy, helping. What is the difference between satisfaction and happiness? Cái sự khác biệt giữa cái mãn ý với lại cái hạnh phúc là chỗ nào? I don't know about you. Yes. It seems like satisfaction is, you cannot stop there because you wanna achieve that feeling,
Can we backtrack a little bit first before we go there? This is complicated. Okay, câu hỏi này, bởi vì mấy câu hỏi nó ác dễ sợ lắm. Họ thất đức. Okay, this is the kind that's classified as hard questions. Okay, difficult to answer questions. So I ask for permission to backtrack a little bit. Thầy xin phép đi ngược lại một tí. Can we backtrack a little bit? Where in the area where I'm a little bit more comfortable. Cái phần mà thầy hiểu hơn, hiểu một tí hơn. Okay. Let's think about it. Can an egoless person experience joy or satisfaction? That should be the most obvious follow-up question. Even if that egoless person helps someone, can he or she experience satisfaction or not? Make sense? Câu hỏi cái vị phải nghĩ, hỏi ngay lập tức là cái người mà không còn bản ngã đó, khi mà giúp người khác đó, còn thấy cái sung sướng ở trong đó là không? Let me just a minute. Okay, I shouldn't have asked myself. Đáng lý thầy không nên tự hỏi như vậy. That's not very smart. Clearly no wisdom. Cái người mà hỏi như rõ ràng tự hỏi là người đó không có trí huệ. Yes, sir. I would say yes. Yes. Yeah, they're the say, oh, okay, that's done. Yes. Yeah. Really? You really believe that? That's my take on it. Okay. Ông này ông nói là có. What about the rest of you? Yes, sir. They experience it, but they're not attached to it. They experience it? Yeah. Yeah. It's like the pain, they experience it, but it doesn't bother them. Germans are weird. Yes. They're beyond satisfaction and dissatisfaction. The beyond satisfaction, dissatisfaction, are they become wood and stone? Có người nói là người ta không còn sung sướng, cũng không còn khổ sở. Tao nói vậy người ta thành đá gỗ rồi hả? Have they become stone and wood? What do you think? He says it's bodhisattva mind. But wouldn't you hate to eat that you become a bodhisattva? All of a sudden, you eat something that is good, everyone says it's good, say, Cái vì thấy khổ, làm Bồ Tát xong người ta ăn đồ ăn ngon, ăn tô phở ngon thì ngon, ai cũng khen rầm rộ hết, trầm trồ, khen ngợi, còn mình ăn mình thấy chả có ngon, chả có dở. What a boring life, cuộc sống chả có ý nghĩa hết. What's the point? That's what she's getting at, but she cannot put her fingers on it. Cái cô đừng muốn bắt chẹt thầy chỗ đó mà bắt chẹt không được thôi. Right? The two of them, these two, I think they're in collusion. Yes, ma'am. Isn't satisfaction more like you indulge in something to relieve the affliction instead of work on the affliction? Not quite. Yes, sir. Dạ con nghĩ là Bồ Tát định có cái sự thỏa mãn tên là sung sướng, nhưng mà họ chấp vào đó. He says the body, ông nói là cái ông Bồ Tát là cũng có thỏa mãn sung sướng, nhưng đều không phải chấp vào thỏa mãn sung sướng. He says that the Bodhisattva can experience joy and satisfaction, but he's not attached to joy and satisfaction in a central Vietnam accent. That's where I'm from. Don't you dare laugh at me. I used to talk like that too until people laugh at their heads off. I don't talk like that when I speak Dharma anymore. Lúc trước thầy nói như rửa đó, nói người ta cười ngất từ khúc cái troi mình mất cỡ. Okay, so he says yes, but he can experience it. He's not attached to it. Bless you. Quý vị nghĩ sao? What do you think? I don't know. The answer is I don't know.
What do I know? Sao thầy biết được? I'm not Bodhisattva. Yes, sir. Is it that bodhisattvas choose to enter into the mud, so to speak, so that they can relate to living beings, to help living beings, so they can experience these same states living beings experience? Is that part of their choice of? Let me explain to you. It's kind of complicated, but I think you can understand it. Thầy giảng cái vị nghe hơi rắc rối thì thầy tin là cô con hiểu được. Okay, she's awake now. Cô con giống như thức tỉnh rồi. Okay, there are two reasons why they can experience joy and satisfaction, not the way you think. Cái người Bồ Tát người ta vẫn còn cái sự sung sướng, thỏa mãn như thường, mà nó khác với chúng ta. It's just slightly different how we experience it. So far, so good. Okay, they're different in two ways. Họ khác ở chỗ này. Okay, you are all correct. Number one. Yes, they do experience joy and satisfaction. Thứ nhất là họ có cái sự sung sướng, có cái sự mãn ý chứ. Okay, it's intrinsic in your. When you do something good, you naturally feel something. You know, khi mình làm cái chuyện tốt, tự nhiên cái Phật tính mình nó biết ngay là nó có cái sự tốt ở trong đó, nó có sự sung sướng ở trong đó. So what happened is, even though there's no ego, but your Buddha nature still experiences joy and satisfaction. Is it clear? You buy that? Yes. Sounds good, huh? It's something called Buddha nature. After the ego is gone, you still have a Buddha nature that still experiences joy and satisfaction. Is that clear? What happens is, usually for ordinary people, khi cái phàm phu thì cái bản ngã nó lạnh hết. When you have an ego, it claims everything. Hey, that's me. Hey, look how great I am. How nice I am. Cái bản ngã luôn la lối om sòm nó. Thế tôi tốt không? Thế tôi rộng lượng không? Thế tôi người từ bi không? Đó là bản ngã đó. Thế tôi đó. Me. Right? That's the ego. If you remove it, there's still Buddha nature, your Buddha nature, who experiences all these things. Mặc dù quý vị mà dẹp cái bản ngã rồi, không có nghĩa là quý vị trở thành đá, trở thành gỗ. It doesn't mean after your ego is gone, you become stone or wood. You become senseless. You still have the Buddha nature who experiences all these things. Is it clear? So don't worry, you won't die or anything. Thành quý vị đừng có sợ. Khi mà đắc cái trí huệ xuất thế rồi, mình không có chết đâu. Có nghe không? Có nghe ngồi lo này. Tôi mà có trí huệ mà tôi không còn sướng, không còn sung nữa thì tôi tu làm cái gì? Đúng không? Lúc đó cái sự sung sướng quý vị nó còn mạnh hơn cái sung sướng qua cái thằng bản ngã. What happens, and let me tell you, your joy and satisfaction is so much better, such more intense than what your ego can experience. So much better. Isn't it wonderful? You gain, you're not losing. Cái vị mở trí huệ là cái vị lợi chứ không phải là thiệt thòi đâu. Is it clear? Does it sound good? Yes. Okay, good. Yes, ma'am. Okay, then if there's a suffering, that's a good thing, like satisfaction, those emotions are good as a Buddha, nature. However, if there's a bad things going on and then, suffering is going on, It still experiences suffering. Absolutely. that's called condition. It works both ways. You experience pain, you also experience pleasure. Okay? But your Buddha nature still experiences pleasure just as much as it experiences pain. That's why I said, even though you have no ego, you still experience pain. Is that clear? Thành thầy chứng minh cho quý vị thấy là cái Phật tính quý vị đó, Phật tính quý vị đó
nó vẫn có thấy sung sướng, nó vẫn thấy khổ sở như thường. Để nó không chấp. That's why the young man is correct. It's not attached to it. It experiences pleasure, experiences pain, but it's not attached to neither pleasure or pain. Is that clear? Thành ra cái ông trẻ đó nói đúng. Nếu như mà quý vị mà còn mật cảnh rồi á, thì cái Phật tánh nữa đó, hắn vẫn biết khổ, hắn vẫn biết đau, hắn vẫn biết sung, hắn biết sướng như thương. Nhưng điều hắn chấp chi hết, hắn không chấp chi cả. Nghe có hiểu không? These guys are so well trained now when I speak in Central Vietnam accent, which is impossible, by the way. It's only for Central Vietnam people we understand each other. But outside, they don't get it. Cái người Trung chúng tôi mà hiểu nhau thôi, chứ còn cái gì mà sao hiểu tiếng Huế nổi. So far, so good? Isn't it wonderful? I experienced it. That's why the pain is more intense. The pain is more pure. And the joy is also more pure as well. It works both ways. Ta nói cái khổ cũng có, mà sướng cũng có. Phật tính nó biết hết. It knows everything. Experiences everything. That's all. So far, so good? Furthermore, chuyện khác nữa. It also experiences pleasure that arises from your pleasure. Cái hơn nữa, cái phần khác, cái sung sướng là nó từ cái sung sướng của quý vị tới. Right? Remember when you give your daughter a toy, a son a toy, see how happy she or he is? And that joy there, you experience it as well. Thì giống như quý vị lúc mình cho một đứa con nít đó, một cái đồ chơi đó, một cái quà đó, không phải nó sung sướng dễ sợ, thì mình trong lòng thì cũng sung sướng, đúng không? Đúng không? Mặc dù nó lớn tuổi không có nghĩa mình vẫn không cho nó quà nữa, nghe chưa? Just because your daughter is older doesn't mean you stop giving them gifts. Vẫn mừng như thường. You see that? So the joy is still fully experienced. Thành cái sung sướng nó vẫn là như người thường vậy, mà nó còn mãnh liệt hơn người thường nhiều. Does it help? Okay. Thành ra nói về going back to the theme today, understanding and no attaining, thầy nhắc về cái giảng cái vị ngày hôm nay về cái vô trí diệt vô đắc. So remember this understanding here is kind of a poor translation. Thành nói cái vị biết cái trí này mà dịch ra tiếng Anh là dịch hơi dở một tí, tại vì không có danh từ nó diễn tả được cái ý nghĩa này. There's no English word that translates that can capture all this meaning. The true here is actually the worldly wisdom, the transcendental worldly wisdom, if you will, that enables you to innovate medicine, to bring innovation to engineering, bring innovation to medicine, to architecture, to music, to arts, to literature, to everything. That's why it's called true. Cái trí này là rất là đặc biệt, thưa quý vị. Cái trí này là cái trí của cái trí huệ, là cái trí này là cái trí mà nó giúp quý vị có cái sự sáng suốt, cái sự thông minh đó, để mà quý vị cống hiến về cái ngành y khoa, cái ngành kiến trúc sư, cái ngành kỹ sư mà phát triển nó thêm nữa. Nó gọi là cái trí này rất là đặc biệt. And this is what bodhisattvas do. They come to the world and enhance the worldly understanding. Thành những cái người Bồ Tát này, họ vào xuất thế đó, họ hiện vào thế gian này, họ khai triển, họ càng phát triển thêm những cái ngành của thế gian. And that's what bodhisattvas do. They come to the world to find a way to improve upon human knowledge. That's why it's called true. And it's not understanding, more like advancement, or I don't know what's a good way to translate it. Is there an English word for that? Please help me out. It's clearly not understanding. For medicine, they say the medicine that God
Yeah, medicine God. Absolutely. That's it. Yes, sir. Transcending? There probably is a word, I can't think of what it is. If you can think of a word, please help me out, because understanding doesn't capture it. It's a very poor translation. But I have to accept it because I don't know any other words. It's not understanding. You understand now? It's not understanding. It's not understanding. You know, it's actually transcendental, worldly understanding, worldly knowledge. It's fantastic. It's the transcendental contribution to the world. Cái nó đặc biệt dễ sợ. Cái trí này là cái đem cái trí huệ xuất thế mà áp dụng vào giúp cái thế gian này. You take transcendental wisdom and you apply to worldly knowledge, to advance worldly knowledge. That's what it means. Nó đặc biệt, thưa quý vị, cái người có trí huệ này, cái vị thánh nhân này, ta vào thế gian để mà phát triển cái sự hiểu biết của thế gian này. It's a very lofty thing they do. Họ làm rất là tuyệt vời. Họ làm chuyện cao cả, dễ sợ lắm. Quý vị có thể tưởng tượng được. Yes, ma'am. What's the meaning of advancement? Like when I think of advancement, the society is like, for example, Microsoft and those big companies, and are they then bodhisattva? I mean, part of it, or? No, certainly Microsoft is no bodhisattva because I know him. He's an idiot. So how can I? Rich idiot. Full of himself. A nasty person who's still full of himself right now. Okay? He's a much better man, but he's still full of himself. So he's no bodhisattva. No, none of them. Only a few, only a handful of bodhisattvas. Okay? But let me give you an example, specific example. It's very simple. Thầy giảng vậy quý vị biết là cái trí là cái gì. For example, let's say you have the most expert person about acupuncture. Cái ngành châm cứu chà. Let's say acupuncture. Okay? They know all these things. You know all the best of the acupuncture knowledge. Okay? Now they come in here and they say, let me teach you a new way to heal brain tumors 100% of the time. That's what they do. Let me teach you how to design a bridge that has only one leg. Okay? They actually expand the knowledge of the field in a big way. They solve problems that could not have been solved before. Is it clear? That's called advancement of human knowledge. Cái trí này đặc biệt, thưa quý vị, là họ vào đó, họ cống hiến một cái sự hiểu biết mới mà khiến cái sự hiểu biết của mình nó rộng hơn. Chẳng hạn như trước giờ mình chữa bệnh ung thư mà khùng đó, cái bà già mà mất trí đó. Bây giờ họ chế cái y khoa, họ chế cái sự hiểu biết để cái vị có thể chữa được cái bệnh mà Alzheimer đó. So far so good. That's what they do. Yes. So do you mean the evolution? Not evolution, advancement. They really advance the field, that knowledge. In the mathematics, for example, they solve the problems that could not have been solved before. Okay? There are many problems in mathematics that cannot be solved, that has no solution. They will solve those problems, just like that. Okay? Then they advance, they push the envelope, they expand the knowledge. That's what they do. That's what cái đó trí là vậy đó. That's what this two
The Chinese chu means you expand the boundaries of the human knowledge and make it better. Thế là cool. Vì thế nó đặc biệt dễ sợ. Cái trí này đó là mình thiệt sự mình phát triển cái sự hiểu biết của nhân loại này. That's what they do. Họ làm như vậy. Cái trí là vậy đó. That's what true is. And it's not understanding. Yeah, it's understanding, but it's advancement of understanding. We don't have an exact word, but lots of people understand the concept. If I explain to you like that, it's never been explained like that before, ever in English. Right, but it's a concept. Okay, so that's what understanding, this understanding and no attaining. Và thứ nhị thành giảng cái vị cái vô trí diệt vô đắc đó. Thì thầy mới giảng xong cái trí. I just finish explaining you the understanding. Cái trí thầy mới giảng xong. And there is an attaining. Và cái phần thứ nhì là cái đắc. Vô trí diệt vô đắc is no understanding, no attaining. Meaning that there's no price. There's no big deal. What you accomplish is no big deal. Cái vô đắc có nghĩa là cái gì mà thành tựu đó, nó chả có gì mà lớn lao đâu. Okay? Meaning that even your sagely fruition, your sagely attainment, your sagehood is really no big deal at all. Ngay cái quả vị mà xuất thế cái vị đắc được A-la-hán, Bích Chi Phật, Bồ Tát này đó cũng là không có gì mà ghê gớm đâu. That's true wisdom. Cái đó mới thiệt sự gọi là trí huệ. Okay? You're not even attached to your results, to your attainment. Ngay cái sự đắc quả cái vị nó khó khăn, nó lớn lao như vậy, mình cũng không chấp trước nó luôn nữa. Không coi là cái gì mà ghê gớm hết. That's true wisdom. Cái đó mới thiệt sự là trí huệ. Nó sâu xa như vậy đó. So far so good? Okay? So like Bill Gates, no big deal. Bill Gates is a pauper. Cái ông Bill Gates một cái người nghèo. In the eyes of Buddhism, and the money he has, the fame he achieved is nothing. Cái bên cái phương diện Phật giáo mình đó, cái người mà như ông mà giàu nhất thế giới này là người nghèo, không có xứng đáng bao nhiêu hết đó. Okay? Mà tại vì họ nghèo thì họ nghĩ là họ giàu. They're poor, that's why they think they're rich. The rich people would never think they're rich. Cái người thiệt sự giàu không bao giờ nghĩ mình là giàu hết. Did you realize that? You're truly rich, you don't think of yourself as being rich at all. Did you realize it? Quý vị biết không? Cái thực tế, sự thật là nếu quý vị thiệt sự mà giàu đó, không bao giờ nghĩ là mình giàu hết đó. Tại giàu quá rồi. You're so rich. That is beyond your understanding of what rich is. Cái người giàu nó độ mà quý vị không thể tưởng tượng nó giàu đến chừng nào nữa. Thành không còn, nó không còn nghĩ là giàu luôn nữa vì vậy. That's why you call us bicycle people. That's why you call us bicycle people, right? Bicycle people, absolutely. The bicycle have no way of comprehending that kind of wealth. Cái người mà bicycle cố nó không thể nào hiểu được cái giàu đến chừng nào, giảng nó cách nào nó hiểu được hết đó. There's no way for them to get it. That's why they are bicycle people. Bởi gọi là bicycle cố. Is that clear? There's no way to make them understand. Nó nghèo quá đi. Okay? Làm sao mà nói về cái dạng về cái giàu nó được. Okay? Is that clear? So yes, yeah, it's true. Bill Gates may be impressive to all of you, but for the sagely people, who are you to have that kind of attitude?
Họ giàu là tại giàu đối với người nghèo thôi, còn cái giàu đối với người, sao mà nó cái giàu cái cỡ như mà giàu chừng nó tiền, sao nghĩ mà họ giàu bằng một người A La Hán rồi. Let me give you an idea, okay? For what the richest man, all the richest men in this world, the top 50 combined, okay? They're nowhere near the blessings. They're so minute compared to the blessings of an arhat. Những cái người mà giàu trên thế gian này họ cộng lại với nhau, tài sản lại với nhau, so sánh với cái sự phước báo của một cái người tứ quả La Hán là giống như cái bong bóng vậy thôi. It's just a bubble. It's worth. That's it. That's why the sages. That's why the sages, the true sages, are not impressed by these bicycle people's wealth. Bởi vì cái người mà thiệt sự, cái người mà Bồ Tát, cái người mà có thánh nhân đó, người ta thiệt sự ta không có quan trọng cái sự giàu có của những cái người mà bicycle này. It's the truth. You cannot impress them. Họ không thể nào đem tiền mà khiến người thánh nhân người ta sợ, người ta nể được hết. Không, it's not possible. Không thể nào tại người ta giàu quá. Quý vị đưa giống như mà đưa một đồng cho thầy, xong mà thầy mà nể quý vị đưa. You see? Does it make sense to you? If the sages are really not blessed enough, they will be impressed by the money from these people. Thành ra những cái người thánh nhân mà thiệt sự họ nghèo đó, họ không đủ cái phước đó, thì đương nhiên họ phải nể những người giàu này chứ, đúng không? Họ phải sợ chứ. Còn nếu như mà mấy người giàu đó là đối với người thánh nhân đâu có bao nhiêu đâu, thì sao mà họ coi trọng được? That's why they never are impressed by all these wealthy people. Mấy người thánh nhân thực sự không coi trọng mấy cái người giàu đâu. Okay? I know my master. Okay? Let me tell you a story. Kể về cái chuyện nghe này. And I told my students once or twice already because this is typical of my master. Này kể vì nghe là đừng nói về người xa vời, ngài Tiến Hóa đó nghe. Ngài kể chuyện ngài Tiến Hóa, thầy kể học trò thầy nghe một vài lần để điển hình cho quý vị thấy. Cô Con Ngân là cô cũng nghe chuyện này rồi, phải không cô Con Ngân? Ngủ gà ngủ gật, giàu quá thì nói chuyện tàu tiền bạc không thèm nghe nữa luôn nữa. Ai cũng đổ tai mà nghe giàu sao vậy thầy, giàu sao vậy thầy? Tôi không biết cái giàu nó như nào. Everyone except for Wu Yin wants to know, what does it feel like to be so rich, impressed by even Bill Gates. Người giàu nhất thế gian này, cô có nhớ không? Lúc trước ngài Tiến Hóa nó còn sống đó, when my master was still alive, he traveled a lot, thì ngài đi khắp nơi hết. And he had an assistant. Ngài có một cái vị gọi là cái vị gọi là trí giả, to assist to screen people for him. Cái người trí giả này á, là người phụ trách đó, là gọi là lọc ra những người ai có quyền tới nói chuyện với ngài Tiến Hóa. Is that clear? So people used to rotate. He used to rotate people on becoming his assistant, his attendant. Rồi xưa ngài Tiến Hóa là cứ đổi người hoài. So one person chọn một người làm trí giả cho mình, thị giả cho mình thời gian, xong đổi người khác. So he used to rotate people as his attendant. Just like Buddha used to rotate his attendant as well. Từ xưa Đức Phật cũng vậy. Mấy người thị giả nó Đức Phật đổi hoài. And later on in his life, Ananda became the primary attendant. Rồi sau này thời gian cuối cùng cuộc đời Phật á, thì Phật mới chọn Ananda làm thị giả liên tục đó. Is that clear? So the great monks, the great teachers always have attendants. Thành những cái vị mà thầy mà lớn đều có thị giả hết. So my master also used to have an attendant. Ông trước ngài Tiến Hóa cũng có một người thị giả nữa. I cannot mention his name, but he used to be a policeman, retired policeman. Hồi đó ông đó lúc trước làm nghề cảnh sát mà về hưu rồi. Okay? And he really believed in Master Hsien Hoa, so he was really
sticks by Master Shen Hoa. Thì cái ông cảnh sát về hưu này, ông rất là phục Ngài Tiên Hóa, thành ngày đêm là chạy theo Ngài Tiên Hóa mà phục vụ cho Ngài Tiên Hóa. Mới gọi là thị giả. Ok? Có nghe chuyện này chưa? Chưa hả? She hasn't heard about this yet. And một cái người thị giả quan trọng đó, tại vì người thị giả mà không thích người ta là người ta không có gặp Ngài Tiên Hóa được. What happens is attendants is very, very, very powerful. They screen people from Master Shen Hoa. If they don't like someone, they don't get to see Master Shen Hoa. Okay? So what happened is that there is Helen Wu, who is a big supporter of Master Shen Hoa, a very rich woman. Thì có cái bà Helen Wu đó là lúc trước là đại hộ pháp của Ngài Tiên Hóa, là cúng thì Ngài Tiên Hóa triệu không. She used to offer my master millions upon millions of dollars. Con biết chuyện đó phải không? Helen Wu đó mà, là cúng Ngài Tiên Hóa là triệu này đến triệu khác. You heard me? Millions upon millions of dollars. Giàu như vậy. Okay? And so she called her friend in Taiwan. Cái bà Helen Wu mới gọi cái người bạn quen ở bên Đài Loan. He says, you believe in planting blessings, so you should come here and make offerings to this great monk. Thì kêu người bạn trên bên Đài Loan giàu lắm, giàu hơn Helen Wu nữa. Nó nói là bà chưa muốn đi trồng phước cái gì, bà phải qua đây mà cúng dường cho ông Tiên Hóa, vì là vị thánh tăng. Nó thẳng vậy luôn, anh ông thánh tăng. This is a sagely monk. Okay? She tipped her friend, and says, this is a sagely monk, you better come and make offerings to this sage. Tới mà cúng dường thánh nhân đi. Okay? So this lady flew in from Taiwan to the CTTB. Thì cái bà này, bà trọc phú này, bà bay qua Đài Loan, từ Đài Loan tới cái Vạn Vật Thành. Xin gặp Tiên Hóa. Went to see Master Shen Hoa. And they said, oh, Master Shen Hoa is in Burlingame. Thì họ mới nói cho bà biết là cái Ngài Tiên Hóa hiện bây giờ lúc đó ở Burlingame, ITT ấy. Nhớ không? ITI đó. Cái chỗ mà họ thông dịch đó. Thầy Hằng Bin đang ở đó. Okay. So ITI is in Burlingame, which is halfway between San Francisco and San Jose on 101. Okay. I've been there many times. Tôi tới đó nhiều lần lắm. So she drove her friend, or Helen Wu drove her to ITI. Thành ra cái bà Helen Wu mới chở bà bạn đó tới cái ITI là cách Vạn Vật Thành là 2 tiếng, cỡ 2 tiếng. So it's 2 hours away from CTTV. And they came in and asked to see Master Shen Hoa. They tới xin gặp Ngài Tiên Hóa. And guess what they met? That ex-policeman, his attendant. Thì tới đó gặp ngay cái ông thị giả của Ngài Tiên Hóa, cái ông cảnh sát về hưu đó. So the man, he's a policeman. He, you know, cảnh sát mà. Look at her and said, who are you? Nhìn cái bà đó, nhìn bà trọc phú đó, người Đài Loan hỏi, bà là ai? So I'm here. I like to see Master Shen Hoa. I like to make an offering to I came from Taiwan. I like to meet Master Shen Hoa. Bà mới trả lời, tôi là mới bay từ Đài Loan qua đây, tôi xin gặp Ngài Tiên Hóa, xin gặp Ngài Tiên Hóa. Okay? And the man said, and I didn't know the exact words, but these are what I'm told. Thì thầy không biết cái ông nó nói gì, đề đại khái ông nói là đàn bà mà còn gặp Tiên Hóa làm cái gì. So basically his words, his attitude is that, you woman, what are you doing asking to see a great monk? That's his attitude. Okay? And she said, I'm here because Helen Wu, my friend here, wants me to make an offering to him. Thằng bà mới nói là tôi tới đây là tại vì, trả lời cho ông biết là tại vì cái bà bạn tôi Helen Wu này biểu tôi phải tới đây cúng dường cho Ngài. Thằng tôi mới tới. So he said, okay, come in. Thằng nói được cái deal. So she walked in there. Okay? And she met Master Shen Hoa and she knelt down and pulled out a check and offered it to him.
Và bà đó vào cái quỳ xuống lạy này cái má xong rồi quỳ xuống, dâng cái tay dâng lên cái tiền cái ngân phiếu cúng dường của bà. And he left, bỏ đi. Okay? So, bỏ đi. And she went out and talked to Helen Wu, her friend, đi ra nói cho gặp cái bà bạn Helen Wu đó, bà nói, so did you do it? He said, yes, I offer him my check. Nói cái bà Helen Wu nói, sao bà cúng với ổng chưa? Nó cúng rồi chứ, tôi đưa ổng cái check ngân phiếu. And she said, mà cái bà Đài Loan bà mới nói, the rich woman, Taiwanese woman said, you know, his attendant is very nasty man. Cái ông mà trí giả đó, ông là người rất là ngạo mạn. Tôi không thích ông. Tôi nói bà nghe, I tell you, before I came, I have 2 checks. Nói trước khi tôi tới, tôi có 2 cái ngân phiếu trong này. 2 checks. Because of him, okay, I was planning to give him $1 million. Nói, đáng lý tôi tới đây, tôi bay qua đây, tôi cúng như 1 triệu. Okay? Because that man, I gave him a check or $100,000. Vì cái thái độ ông thị giả đó, bà nổi ghét. Okay? Thành ra cúng 100.000 thay vì cúng 1 triệu. Okay? And when Master Shewa heard of it, đương nhiên là Helen Wu và mắt lẹo Ngài Tiên Hóa lập tức. Of course, Helen Wu immediately told her master, say, Master, oh my God, your attendant messed up. Cái ông thị giả rõ ràng làm tầm bậy rồi. Guess what he did? Ngài Tiên Hóa làm gì quý vị biết không? Tore up the check. Tore up the checks, are you crazy? Ông nói tôi xé cái ngân phiếu luôn nữa. Nó ông khùng cái nơi 100.000 mà xé. I would never tear a check. No sagely man would ever tear a check of $100,000. Let me assure you. I'm unanimous about it. Thì chắc chắn cái vị một cái người có trí huệ không bao giờ xé cái ngân phiếu 100.000 ấy. Không bao giờ có thể có được. What did he do? Fire the policeman. Đuổi cái ông thị giả. What would you do? Quý vị làm cái gì? Cô Thân Hương làm gì bây giờ? Kêu nó vào tắt tay nó vài cái, vài would call him, beat him up. What would you do? What would you do? Tell me. What would you do? Make him sit for 5 hours. Bắt nó ngồi kiết già 5 tiếng đồng hồ cho nó dạy một bài học. I know what I would do. I would beat up the idiot. Thầy chắc chắn là thầy quýnh nó một trận cho nó hả giận. Khùng tới nơi chừng nào tao mới kiếm được 1 triệu nữa. When I'm going to get another million now? Where I'm going to get another million? Jeez! Master Shewa did nothing. Không làm gì. Không có quở cái người thị giả đâu. Never even reproach his attendant even. Okay, that's how attached he was to $1 million. A million back then is worth at least 5 million right now. Hồi đó 1 triệu đó. Mà không làm gì hết đó. Không có quở thị giả 1 tiếng nữa luôn. Không quýt mắt nữa luôn. Mà hồi đó 1 triệu là lớn lắm. Dễ sợ không? See, that's what I mean by these sages. 1 million, 10 million, 100 million. What's a big deal? 1 billion, what's a big deal? It's nothing to them. Họ không có cái tiền quan trọng lắm. Quan trọng cái tiền. Thành ra mấy người giàu sao mà họ nể được? How can they be impressed by people, wealthy people? They aren't. Họ thiệt sự họ không có quan trọng mấy cái người giàu đâu. Cũng không có khinh thường mấy người nghèo. They don't slight poor people. They are not impressed by rich people either.
Okay? All right? So, any questions? Ai thắc mắc gì không? So that's why these people, when they attain the fruition or they realize the fruition, they're so blessed that they don't see any big deal anymore. Họ có phước rồi, họ có cái quả vị lớn quá rồi, thành tựu nó lớn quá rồi, họ không thấy cái thành tựu nào mà gọi là lớn nữa. Nó lớn đến độ như vậy, so big, it's beyond comparison. So far so good. Nghe hiểu không? Đó là Ngài Tiên Hóa đó con. Đừng có tưởng triệu tỷ đối Ngài chả nhầm vậy. All right? On back to slide 375, trở về cái tấm 375. In the bringing forth the faith Shastra, it says, "O Dharma is not different from true suchness." Là trong cái khởi tín luận đó, thì nói rằng tất cả những cái pháp đó không có sự khác biệt với là chân như. What does it mean? That's this one explanation is one angle, as I told you. Once you let go of the ego, your Buddha nature is everything. Okay. Thành ra hồi nãy như thầy nói sơ sơ cho quý vị thấy đó, một khi mà quý vị mà giác ngộ rồi, thấy được cái Phật tính mình rồi, cái Phật tính quý vị nó bao gồm hết tất cả. Your Buddha nature includes everything. All the pains, all the suffering, tất cả những cái khổ, tất cả những sướng đều có trong đó. It's all included. You are that infinite. Quý vị hoàn toàn là vô tận. Right now, you are limited by your ego. Nói cách khác, hiện bây giờ cái bản ngã quý vị nó hạn chế quý vị lại. When you let go the ego, you become limitless. Sau khi quý vị gạt được bỏ đi cái bản ngã rồi, đắc được cái chân như rồi, quý vị đó là vô tận, limitless. So how can you be impressed by $1 trillion? Làm sao một ức mà làm cái gì, một ức tỷ làm cái gì mà thèm được nữa, tham được nữa? Make sense now? You become infinite, quý vị thành vô tận. Infinite in wealth, infinite in blessing. Quý vị vô tận phước, vô tận đức. Thì làm sao mà tiền bạc nó làm quý vị tham lam được nữa? Nó thiệt sự là tự tại. That's true freedom, that's true self-mastery. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? So look at yourself. You choose the limit to allow your ego to confine you, to imprison you, you put you under shackles. Nên quý vị thấy không? Cái người phàm phu đó, người ba si lô cố đó, là để cái bản ngã nó cột mình lại, nó mang xiềng mình lại. But when I say that, you just like it falls on deaf ears. Nói như vậy cũng giống như kể cho người điếc, nói chuyện những người điếc nghe vậy đó. It doesn't register. Quý vị nghe vậy thôi chứ còn không hiểu gì hết. See? All right. When you access your Buddha nature, the Buddha nature is also called true suchness. Cái Phật tính quý vị còn gọi là chân như. It's another name for your Buddha nature. That's all it is. Cái chân như này chỉ là một cái danh từ khác cho cái Phật tính quý vị thôi. And this true suchness is the whole cosmos. Cái chân như này đó là cái vũ trụ này. It's limitless. Nó vô tận. That's what you can be. Cái đó là cái bản tính của quý vị. And yet, you don't believe it. Mà quý vị không tin. You choose to believe in something your ego tells you to.
Quý vị tin cái mà bản ngã quý vị nó muốn, nó thích thôi. Questions? Now I lost all the old women for all of a sudden. Nói về cái nhân như một cái mấy bà già mà bỏ đi hết. Look. Only young people remain. Chỉ còn mấy người trẻ ở lại đây thôi. Đi đâu? Đi đóng ghế hả? À, đóng thuế. They said that the old women had to go do their taxes. What can I say? You old, you still have to do taxes? Già mà còn đóng thuế làm cái gì nữa? You should be worried about enlightenment. Lúc này phải lo về giác ngộ chứ còn lo thuế làm gì? Bicycle people, rõ ràng là bicycle. Okay? Next slide, 376. Continuing with this famous Heart Sutra. Tiếp tục theo với cái tâm kinh này. The text says, because nothing's attained, the Bodhisattva, through reliance on Prajnaparamitas, is unimpeded in his mind. Because there's no impediment, he's not afraid. He leaves distorted dream thinking far behind. Ultimately, nirvana. All right. 以无所得故，菩提萨埵；以般若波罗蜜多故，心无挂碍；无挂碍故，无有恐怖。远离颠倒梦想，究竟涅槃。依vô sở đắc cố, bồ đề tác đọa, y bát nhã ba la mật đa. Tâm vô quái ngại cố, vô hữu khủng bố, viện ly điên đảo mộng tưởng, cứu cánh niết bàn. This is beautiful. But you don't get it. Cái này nó hay dễ sợ mà quý vị không hiểu được. Đáng tiếc. So, such a shame. So it says, because nothing is attained. Tại vì không có gì mà sợ đắc, không có gì để mà đắc được, có thể đắc được. It says, that the principle here is when you have no more ego, the five skandhas empty out. That when the ego is empty, then you realize everything is empty, nothing to be attained. Khi mà quý vị mà không còn bản ngã nữa, hết cái bản ngã rồi, diệt cái bản ngã rồi, thì không thấy cái gì mà có thể đắc được nữa. Okay, and when you especially the small vehicle, the Hinayana people, the arhats and the sound hearers and the pratyeka Buddhas, when they practice the Bodhisattva way, then they will see that eventually there's nothing to be attained. Even the fruition of arship is no big deal at all. Những người bên thanh văn, những ngài A La Hán, những vị Bích Chi Phật, nếu họ tiếp tục tu, họ đi trên con đường Bồ Tát đạo, thì họ sẽ thấy từ từ họ sẽ thấy rằng họ phải tin rằng trong tương lai sẽ thấy rằng vô sở đắc là không có gì mà đáng được đắc cả, được đạt cả. Because the reason being, the meaning here is that the arhats and pratyeka Buddhas, they have this weakness. Nói cách khác, cái vị A La Hán, vị Bích Chi Phật nó có một cái khuyết điểm là gì? They think they're special. Họ nghĩ là họ đặc biệt. The attainment is so big, so important that they think they're attached to it. Cái quả vị mà A La Hán, quả vị Bích Chi Phật nó lớn dễ sợ lắm. Thành họ thấy mà họ đắc được một cái, họ nghĩ là cái rất là tuyệt vời. Whereas in Mahayana, we say big deal. Đại thừa chúng tôi không coi cái đó là cái gì ghê gớm gì cả. And that's the difference between Hinayana and Mahayana. Đó sự khác biệt giữa tiểu thừa và đại thừa. In Mahayana, we say when you reach arhatship, khi vị đắc được A-la-hán quả, when you reach Pratyeka Buddha, these sage fruition for Hinayana people. Bên khi mình đắc được những quả vị mà bên tiểu thừa là A-la-hán quả với Bích Chi Phật quả đó, thì chúng tôi dạy cái vị trước rồi. Cái đó không có gì ghê không? Đừng nghĩ nó là ghê gớm. We prepped you already. We told you,
We brainwash you into believing it's no big deal already. And really it's no big deal. We're telling you the truth. Nhưng tôi dạy cái vị sự thật. It's no big deal. There's so much bigger deals down the road. Có nhiều cái tuyệt vời, có nhiều cái lớn lao, có nhiều cái bất khả tư nghị còn cần phải khám phá và cần phải tu tiếp. You need to continue. Okay? And even the bodhisattvas, when even the bodhisattvas who continue the bodhisattva path, ngay những cái vị Bồ Tát mà tu Bồ Tát đạo thế nữa, they also have a tendency to be attached to their attainment too. Cái vị Bồ Tát cũng không thoát được cái nạn là chấp vào cái quả vị Bồ Tát của mình. Because it's even much harder than Hinayana successes, the Hinayana achievement. Thì vì cái quả vị Bồ Tát nó khó gấp ngàn, gấp triệu, gấp tỷ lần cái quả vị của bên tiểu thừa. Nó khó không thể tưởng tượng. It's so difficult. Okay? Even the bodhisattvas, they have this tendency to say, wow, I'm so cool because he's so stupid. They look around, they see how stupid the rest of us are. They say, wow, I'm above them all. This is so cool. Họ nhìn xung quanh, họ thấy là toàn là ba si lô cô không à. Họ nói, trời đất ơi, té ra mình đặc biệt quá ha. Họ chấp vào cái cảnh giới đó. And so that's why the bodhisattva even have to be reminded it's no big deal. Ngài Bồ Tát phải được dạy luôn nữa như vậy đó. Okay. And that's the weakness of all these practitioners. Nói một tóm lại, những cái người tu hành nó kẹt chỗ đó đó. They work so hard, họ tu rất là khó khăn, khổ nhọc. Họ tới đạt được quả vị. They attain these sagely successes, they sagely fruition, these big achievements. And look around them, họ nhìn xung quanh, they only see bicycle people. Họ thấy toàn là ba si lô cố không. That's why they say, I'm so special. Rõ ràng mình rất là đặc biệt. And that's why they stuck. Họ bị kẹt. Okay? Because their teachers didn't prepare them properly. Tại vì sư phụ của họ không có chuẩn bị cho họ. Alright? That's what the Buddha has to say. Bởi vì Phật bây giờ trong kinh này nó is nothing that you can attain. Ngũ sủa tở vô sở đắc. It's nothing that you can attain. It's no big deal. Where your achievement is no big deal. Nói cách khác, vô sở đắc có nghĩa là không có gì mà quý vị có thể đạt được, có thể đắc được. Có nghĩa là cái mà quý vị đắc làm được đó không có gì mà ghê gớm đâu. That's Mahayana. It's nothing. It's no big deal. Không có gì ghê gớm đâu. Along every single step of the way is no big deal. Cứ mỗi một cái giai đoạn như vậy quý vị qua được không có gì ghê gớm đâu. Is it clear? Nghe có hiểu không? Right now I know you all say, oh, I wish I have just 10 more millions. I'd be so happy. No? Bây giờ thầy biết cái vị ai còn trong bụng cũng nói mình phải chi tôi có thêm được 10 triệu, tôi chắc chắn là tôi hạnh phúc, dễ sợ lắm. Or is it just me? Just me hả? Không mình thầy nghĩ như vậy đâu phải không? God, so lonely. Thế công nhận có một thầy cô đơn dễ sợ luôn. Okay? We all have that, right? Don't you? Quý vị đồng ý như vậy không? Oh, really? Seriously? Come on, be truthful. Quý vị phải thành thật với thầy một tí. Let's be honest with each other for a change. Just for today. 10 million? You too, huh? See, the two of us.
Có 2 người chúng tôi thôi là 10 triệu thôi. 3 of us. 10 million. 4. 10 triệu thôi, that's it. I'm be happy at 10 million bucks. Có thì cũng được thầy, không có thì cũng không cưỡng cầu. This woman is... He said, well, it's okay if I have, I don't have, it's okay too. I said, boring. Boring. Okay? Cô còn Ngân sao? 10 triệu là bao nhiêu? Bao nhiêu là đủ? Cô Yin too, 5 of us. Okay. I'm trying to prove to you that you put a price on yourself. Thầy mới chứng minh cho quý vị thấy là quý vị tự đặt cái giá của mình. Yes or no? You can buy me for 10 million, I just told you. Muốn mua thầy rẻ lắm. Mà trả 10 triệu là mua thầy, mua đứt luôn nữa. You can have my soul. Got it? We all have a price, don't we? Có ai nghĩ là yes or no? You don't have to tell me the number, but yes or no, there's a price. You set for yourself. Rõ ràng ai cũng có tự đánh giá mình, có đúng không? Thầy như thế là cái bản ngã rồi. If I put a price on myself, then that's my bản ngã, myself. What's wrong with that? And my soul. I'd rather have a happy self than an unhappy ego. Có người nói với thầy nếu mà tự đánh giá mình không phải là có bản ngã, thì nó chẳng thà có bản ngã như để tôi hạnh phúc được, còn hơn là không có bản ngã mà không có hạnh phúc. I would settle having a very happy ego, very rich ego. Đấy. Không biết quý vị sao, thầy chẳng thà có bản ngã như để mình giàu là được rồi. Okay? I'm telling you, I just said something is very subtle in all of you. We all have a price. Thầy nói cái gì một cái đó, trong quý vị ai cũng có một cái tự đánh giá mình rồi. Yes or no? What is your price, Shana, by the way? In dollars. What is your price in dollars? What's the price for? Yeah, I set my price at 10 million. 10 billion. See? Yeah. I'm very humble. I'm a lot more humble than my own disciples. Rõ ràng thầy còn khiêm tốn học trò thầy nhiều. My ego is a lot smaller. Chứng minh quý vị thấy bản ngã thầy nhỏ hơn bản ngã của học trò thầy nữa. Okay? So the Bodhisattva, they're better prepared, they're better trained than the low level Buddhist practitioners. Cái Bồ Tát đó, họ được huấn luyện kỹ hơn mấy cái người thấp hơn một tí, thấp hơn như A La Hán với Bích Chi Phật là còn thấp. Thành ra Bồ Tát được huấn luyện kỹ hơn, là họ lúc mà tới đó, họ phải không được chấp vào cái quả vị Bồ Tát họ mới tới được. And the funny thing is they cannot attach to the Bodhisattva's level of attainment before they can make it there. So the process is they are taught, they train how to do it. Thành Bồ Tát có những cái phương pháp luyện khác. Okay? So far so good. And that's why they prepare by their Buddhas and Bodhisattvas, their teachers by understanding there's no really realization at all, there's no attainment at all. Họ được nhấn mạnh là không có gì mà có thể đắc được đâu. Rất là quan trọng. Vì Mahayana is very, very, very special to Mahayana. Đại thừa nó như vậy đó. And 378, cái tấm 378. So what is Prajna Paramita? Cái mà bát nhã ba la mật là gì? When you say Prajna is a Sanskrit word, bát nhã là một danh từ tiếng Phạn. It says Transcendental wisdom. Cái bát nhã này gọi là bát nhã, trí huệ bát nhã, trí huệ xuất thế, là trí huệ mà của người giác ngộ. It's not just a sage's wisdom, it's just the wisdom of enlightened people. Cái người đắc giác ngộ rồi mới có gọi là có trí huệ bát nhã. Is that clear? Unless you become enlightened, you do not have prajna wisdom.
So for example, the Hinayana people, the Arhats and Pratyeka Buddha, the sages in a small vehicle, Buddhism, they don't have practical wisdom. Nói cách khác, nhà bên Nguyên Thủy đó, người A-la-hán Bích Chi Phật họ không có trí huệ bát nhã, chưa có, they don't have it yet. So far so good. And because of this enlightened wisdom of enlightened people, vì những cái người có giác ngộ này rồi, có trí huệ giác ngộ này rồi, bát nhã này rồi, the Bodhisattva who is enlightened, cái người Bồ Tát là một cái vị đại đắc giác ngộ rồi, tâm vô quái ngại, he has no impediment in his mind, he's unimpeded in his mind. Okay? Họ không có cái gì, cái tâm họ hoàn toàn không có cái chướng ngại gì cả. What does it mean? No impeded in his mind. Không quái ngại nghĩa là sao? What does it mean? He has no obstructions. Nó không có bị cái chướng ngại. Obstruction of retribution, obstruction of karma, obstructions of afflictions. Nghĩa là họ không bị cái ba cái loại chướng ngại là cái báo chướng, cái nghiệp chướng và cái phiền não chướng. Okay? What are these three obstructions? Let me explain to you very briefly. Nói cái vị sơ cái vị biết chướng này, ba chướng gì? Gọi là báo chướng, retribution obstruction, meaning that before you use obstructing people, now as your retribution, they come and obstruct you. That's called retribution. Lúc trước cái vị ganh tị người ta, before you used to be jealous of others' success. Okay? They say, oh, Master favors you, he give you so many exemptions. Nói là sư phụ đó, trời ơi thầy Vĩnh Hóa cưng cái gì lắm, thành ra cho cái vị nhiều những cái đặc biệt ân huệ lắm. Okay? And they get jealous of it. Họ rất là ganh tị chuyện đó. They say, oh my God, Master is so unfair. Thầy Vĩnh Hóa rất là bất công. Thì gọi là thiên vị người này mà không có thiên vị người kia, mà không chiều người kia. He favors others and doesn't favor me. What is that called? It's called jealousy. Cái đó gọi là ganh tị. Okay? And therefore you do things to obstruct others. Mình đi mình thọc gậy bánh xe người ta. Now, because of that, in the future, when good things happen to you have others people to come obstruct you. Trong tương lai cái vị sẽ bị người khác thọc gậy bánh xe lại vì đã trồng chủng tử thọc gậy bánh xe người khác. It's called a retribution obstruction. What it mean? Does it make sense to you? Thấy rõ ràng không? You have many obstructions today. I have many obstructions today because I obstructed so many people. Cái hiện bây giờ cuộc đời thầy thấy rõ ràng cái gì cũng bị chướng ngại là tại vì trong quá khứ mình ganh tị chướng ngại là làm thọc gậy bánh xe biết bao nhiêu người. Bây giờ tới nó thọc gậy bánh xe lại là đáng mà kiếp. Dễ mà ghét. You got that? Chính xác sẽ, you know, you make a mistake, you pay. You borrow, you need to pay the bank back. Mượn tiền nhà băng phải trả lại. Right? All right? So that's called retribution obstruction. Đó gọi là báo chướng. Number two is called karma obstruction. Thứ nhì gọi là nghiệp chướng. Nghiệp chướng là sao? What does it mean karma obstruction? Anyone? Có ai biết không? Children, what does karma obstruction mean? Nghiệp chướng nghĩa là sao? Nope. Trật. Anyone? Yes, sir. Nope. Không phải nhân quả. Anyone? Come on. Time is running out. Hết thời giờ rồi. I need to run. I have places to go. People to see. Phải cần gặp người này. Phải hẹn người kia. Đi đây, đi đó. Come on, quickly. Nope. Trật lắc. Bicycle people. Rõ ràng là bicycle cổ một lũ. Whatever
Nope. Trật. Nope. Nói lẹ đi. Trước là sát sanh thầy, sát sanh No. Nó nói no rồi vẫn tiếp tục nói như thế. I just told her no and she still continued. That's a case of having no faith in your good no advice. Rõ ràng chứng minh không có tin lời thiện tri thức. Karmic obstruction is very simple. Have you tried moving steel file cabinets by yourself? Có vì bây giờ đẩy xe hơi mà xe hù lô chưa? Một mình mà đẩy xe hù lô nó có nhúc được. Can you move it by yourself? It's called karmic obstruction, meaning the thing you do is so difficult to do. Karma is only what you do. Cái nghiệp này là cái việc mình làm mà nó khó. So what you do is difficult. Việc mình làm nó khó vậy sao? Like trying to teach bicycle people is very difficult. Giống như mình dạy mấy đứa bicycle cố đó. You go crazy. Because they don't get it. Nói không hiểu. Bắt cái nữa. Okay? That's all it means. Because what you do is difficult. Chuyện mình làm nó khó. That's number 2. Cái chuyện nó khó quá, nó thành mình làm không nổi. Cái chướng ngại là công việc mình nó khó quá. So the obstruction is a nature, difficult nature of what you do. That's all it means. Is that clear? You're trying to move mountains. It's not supposed to be easy. Cái việc muốn dời cái quả núi đâu phải là dễ đâu. Thành cái dời cái núi là cái nghiệp báo, nghiệp chướng của mình. Hiểu không? Is that clear? Nó khó làm, chuyện nó khó làm. It only means it's a very difficult thing to do. That's all it means. If I don't explain it to you, I know you won't be able to explain it. Number 3, cuối cùng, affliction. Thứ ba là cái phiền não chướng. Nghĩa là sao? What's affliction? Everything that bothers you. Anything that bothers you, cái gì mà khiến cái vị nó khó chịu. Or pleases you. Okay. Hoặc là làm cái vị sung sướng. It's also an affliction. Okay? And because of that, you quit. Vì vậy cái vị bỏ cuộc. You say, this is too much. I quit. Tôi nói là trời nó khó quá đi. Cái tụi bicycle cố này là vô ích, vô phương cứu chữa. These bicycle people is hopeless. That's I'm stopping. I don't want to do it anymore. Mình bỏ cuộc. Okay? That's an obstruction. Mình cái phiền não nó mới vô. Okay? Or hoặc là nói, wow, it is so easy. Trời ơi nó dễ quá. Let's take a break. Sounds familiar? Trời ơi, mình làm xong rồi, dễ quá. Thôi mình nghỉ một tí đã nghe. That's an affliction too. Thì rất dễ sợ. Is that amazing? I'm guilty of both. Thầy rõ ràng vì hai cái đều nó quần cho khùng luôn. Okay? How often you sit for 2 hours and you break through? You say, wow, this is so easy. Let's take a break. Yes. Khó mà không bỏ cuộc. Cái này là cái phiền não chướng, là vì cái phiền não mình bỏ cuộc. Thì không phải là chướng. Okay. So far so good? Because you get afflicted. Whether you have fun, you have joy, or you are so upset that you quit. That's called an obstruction. Mình hoặc là mình sung sướng, hoặc là mình khó chịu, mình bỏ cuộc. Cái này, ngồi lâu vẫn chưa hết đau. I mean, I sit there, oh my God, how long does it take before my leg doesn't hurt anymore? This is too long. I quit. Ngồi lâu mà chân vẫn chưa hết đau như thường, bỏ cuộc. Tôi kiếm pháp khác nó dễ hơn. I find something else easier to do. Okay? Okay, we stop here today. Ngừng lại ở đây. Next time we continue on point number 3. Thứ ba mình
Tuần sau mình tới tiếp tục cái trang tấm 378. Alright. Now we can. Thank you. Cảm ơn quý vị nhiều lắm.